Nhu cầu đi lại dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 tăng cao đã đẩy giá vé máy bay từ thành phố lớn đến các điểm du lịch lên cao gấp 2 đến 3 lần ngày bình thường. Hiện chặng Hà Nội - Phú Quốc đi ngày mùng 1 mùng 2 tháng 9 của Vietnam Airlines đang được một số trang trực tuyến báo giá từ 3 triệu đồng một chiều trở lên. Cùng lịch đi như trên, giá vé Vietjet khoảng 2 triệu đồng một chiều trở lên, trong khi ngày bình thường chỉ từ 700.000 đồng một chiều. Các chặng bay khác xuất phát từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch như Đà Lạt, Huế, Nha Trang, Đà Nẵng, giá vé thấp nhất cũng tăng gấp đôi so với ngày thường.